Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đến buổi thịnh yến của ma tộc, Từ Dương đã thu được một chiếc nhẫn từ tay nữ hoàng Ngải Lộ Toa. Chính vì thế, hắn đã bị một đám người ma tộc bao vây nhằm cướp lại bảo vật. Tuy nhiên đồ đã vào tay, Từ Dương nào có dễ dàng buông tha như vậy. Ở bên cạnh, Tuệ Tâm phát hiện chiếc nhẫn kia giống như đã từng bị Tuệ Tử Sư Tổ gia trì qua. Từ Dương nghe xong có chút kinh ngạc. Tuy vậy, hắn vẫn duy trì vẻ bình tĩnh vốn có. Sau khi nghe lời Tuệ Tâm nói, Từ Dương đã thu chiếc nhẫn vào trong tay vì muốn lấy lại bảo vật kia từ tay hắn. Một cuộc chiến đã liền diễn ra. Lúc này đây, bất kể là nữ vương hay đám trưởng lão của ma tộc đều muốn giành lấy vật kia cho riêng mình. Thời gian trôi qua, sau một hồi giao chiến quyết liệt, đám trưởng lão đã bị Từ Dương hoàn toàn diệt sạch. Lúc này chỉ còn lại Ngải Lộ Toa và Giáng Sương mà thôi. Biết mình không thể đánh lại Từ Dương, cho nên nữ nhân kia chỉ đành chấp nhận nghe theo lời hắn. Ngải Lộ Toa dẫn đám người Từ Dương đi đến khu cấm địa của ma tộc. Đây là nơi chôn cất ma hoàng đời trước, cũng là nơi một số trưởng lão lãnh đời của ma tộc tu luyện. Bởi thế khi vừa đặt chân đến nơi, đám đồ đệ của Từ Dương đã cảm nhận được một cỗ ma khí nồng đậm. Vốn dĩ Ngải Lộ Toa định sẽ dẫn hắn đến chỗ nhốt bảo thể thần tăng, thế nhưng nàng lại không biết được rằng Giáng Sương đã lừa nàng. Ở trong mật thất cấm địa, khi cánh cửa đã đóng lại, một trận pháp cũng được kích hoạt ra, đồng thời nữ vương chợt nhận ra đồ đệ của mình có gì đó không ổn. Không lâu sau, Giáng Sương tâm thần bất định, nàng gào lên một tiếng thật lớn rồi liều mạng lợi dụng trận pháp ở nơi này, phóng người về phía Từ Dương. Thì ra, trong lúc chiến đấu ở buổi thịnh yến, người thân của nàng đã bị Từ Dương lấy mạng, cũng chính vì thế nàng vẫn luôn tỏ ra bình tĩnh. Chờ đợi thời cơ thích hợp liền lập tức ra tay. Tuy nhiên, Ngải Lộ Toa đã cảm nhận qua sức mạnh của Từ Dương, liền biết hắn không phải là một luyện khí kỳ tầm thường. Cho nên lúc đồ đệ của mình lao tới trước mặt Từ Dương, nàng đã muốn ngăn cản nhưng vẫn là không kịp. Trong khoảnh khắc khi Từ Dương khẽ phất tay, tựa hồ toàn bộ cơ thể Giáng Sương đang ở trong không trung hoàn toàn nổ tung. Ngải Lộ Toa tuy là nữ vương nhưng nàng sớm đã thân thuộc cùng cô gái này từ lâu, bởi vậy liền bị một tràng cảnh đau lòng chớp mắt làm cho ngã quỵ. Nhưng tưởng sự việc tới đây là kết thúc thì đúng lúc này giọng nói lạnh lùng của Từ Dương lại vang lên. Người tới là ai? Còn không mau hiện thân. Rất nhanh, ngay khi giọng nói của hắn vừa chấm dứt, một tên gia hỏa lực lưỡng xuất hiện giữa không trung. Lúc này, hắn ta lớn tiếng quát. Ha ha, nhân tộc hèn mọn, người phá hủy thịnh yến cực lạc của chúng ta, có phải nên trả giá lớn một chút hay không? Từ Dương miễn cưỡng dương mắt nhìn người này một cái, sắc mặt bình tĩnh giống như đang nhìn một con kiến hôi, lạnh lùng đáp. Nếu như ngươi có ý định lấy bảo thể của thần tăng, như vậy thì thật đáng tiếc, thần tăng đã viên tịch, cái gọi là thịnh yến cực lạc của các ngươi nhất định là không mở được. Các khổng lồ này dường như không hề ngạc nhiên, lập tức lên tiếng. Nếu đã như vậy, thế thì dùng mạng của tất cả các người bồi thường cho ta đi. Sắc mặt Từ Dương dần dần lạnh xuống, hắn cao giọng nói. Có một số việc ngươi chỉ có thể nghĩ trong đầu, nếu thật sự hành động, kết cục của ngươi sẽ rất khó coi. Các khổng lồ kia không cho là đúng, nhún nhún vai đáp. Ngươi rất mạnh, điểm này ta cũng đã thấy qua, nhưng tiếc là hôm nay ngươi chỉ có thể chung cùng đám người này mà thôi. Gã vừa dứt lời, trong nháy mắt, không hề có lấy một chút báo trước, sau lưng Từ Dương liền vang lên một tiếng nổ lớn. Chân chính làm cho Từ Dương cảm thấy không thể tưởng tượng nổi là hắn căn bản không hề phát hiện ra có bất luận kẻ nào xuất hiện chung quanh khoảng không phía sau mình. Nói cách khác, vụ nổ này đã được chuẩn bị từ sớm mà không phải do tên ma tộc này tiến hành trước mặt hắn, căn bản không cho Từ Dương bất kỳ cơ hội nào để ra tay ngăn cản. Tất cả đệ tử ma giáo ở chung quanh đều bất giác nổ tung, ngay cả mạnh mẽ như Ngải Lộ Toa lúc này chỉ có thể yếu ớt chống cự. Chứng kiến một màn này, Từ Dương khẽ nhíu mày, sau động linh lực cường đại từ trên người nháy mắt bộc phát ra. Chỉ sau một tích tắc, tất cả ma vụ trong không trung lập tức tiêu tán. Thế nhưng lúc này, hắn lại phát hiện nữ vương của ma tộc kia vậy mà bị thương. Nàng đang liều mạng bảo vệ Vạn Ma Xảo, có ý nghĩa gì bởi chính nàng đang là mục tiêu của gã to con kia. Ngải Lộ Toa thế mà bị một thế lực thần bí đứng sau lưng lợi dụng. Lúc này, Từ Dương đang cân nhắc có nên ra tay cứu nàng một mạng hay không, dù sao nữ nhân này cũng vô cùng đáng thương. Đến đây thì cũng hết tập 55 luyện khí 10 vạn năm. Các bạn có tò mò về diễn biến tập tiếp theo hay không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.